Hôn nhân là sự kiện trọng đại của mỗi người. Đối với người đàn ông mà nói, lấy được người vợ tốt thì có thể khiến gia đình hòa thuận, sự nghiệp thăng tiến hơn. Việc chọn chồng của người phụ nữ cũng rất quan trọng. Tục ngữ có câu, con trai sợ theo nhầm nghề, con gái sợ gả nhầm chồng. Người phụ nữ một khi gả nhầm người, có khả năng cả đời sẽ khó có được hạnh phúc an vui. Vậy thì trong mắt người xưa, tiêu chuẩn chọn bạn đời của nam và nữ như thế nào? Người xưa trải qua mấy ngàn năm, trong cuộc sống thường ngày sẽ vận dụng hết những kinh nghiệm mà họ vốn có, đúc kết thành những câu tục ngữ có ý nghĩa giáo dục, truyền từ đời này sang đời khác, để cho những thế hệ sau này hiểu được ý nghĩa của tục ngữ, giảm bớt những vất vả đời sau. Cho đến ngày nay, rất nhiều tục ngữ vẫn được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác. Trong đó có một câu tục ngữ, nam không cưới năm, nữ không gả sáu. Trong số chúng ta sẽ có những người đã lập gia đình hoặc đang tìm kiếm nửa kia của cuộc đời. Hãy cùng xem bạn có phải là một trong số đó không nhé. Trai không cưới năm. Đây là một câu tục ngữ mà cổ nhân truyền lại. Ý nghĩa của nó cũng không khó hiểu. Chính là khuyên những người đang tìm kiếm ý chung nhân, chuẩn bị bước vào cuộc hôn nhân, có thể phân biệt được những đối tượng cần tránh né. Đương nhiên, đây chỉ là kinh nghiệm được những người đi trước đúc kết sau nhiều năm trải nghiệm, không nhất định là chính xác. Suy cho cùng, làm thế nào để hai bên hòa hợp trong hôn nhân, đó mới là điều then chốt. Tuy nhiên, đây cũng mang giá trị tham khảo nhất định, do vậy rất đáng để học hỏi. Đối với người đàn ông mà nói, cưới vợ không chỉ là chuyện riêng của hai người, cưới vợ cũng là chuyện của hai nhà. Chính vì vậy, các bà mối ngày xưa, ngoài việc coi trọng ngày sinh, họ cũng chú trọng 5 phương diện sau của người phụ nữ. 1. Người phụ nữ không hiếu thuận. Một người không thể hiếu thuận với cha mẹ thì tốt nhất không nên lấy làm vợ. Bách thiện hiếu vi tiên. Cha mẹ có thể nói là căn bản của gia đình. Hiếu thuận là một đức tính tốt đẹp của con người. Bất kể là hiếu thuận với bố mẹ đẻ hay là bên nhà chồng, đều phải có đức tính này. Từ việc hiếu thuận, chúng ta có thể thấy rõ phẩm hạnh của một người phụ nữ. Họ thường có trái tim lương thiện, biết giữ hòa khí, phẩm hạnh đoan trang, mọi việc diễn ra suôn sẻ. 2. Người phụ nữ không hiểu lý lẽ. Người xưa có câu, vợ chồng tương kính như tân. Hai vợ chồng tôn trọng và thấu hiểu lẫn nhau mới có thể duy trì hôn nhân êm ấm. Một người vợ không hiểu lý lẽ sẽ không phân biệt được phải trái đúng sai. Hai người không cách nào nói chuyện được với nhau. Thời gian cứ kéo dài như thế thì ắt đôi bên sẽ có khoảng cách. Cuối cùng là bùng phát, rất khó để duy trì hạnh phúc dài lâu. 3. Người phụ nữ thích chiếm lợi ích, không tiết kiệm. Quan điểm hiện nay của một vài người là chồng phụ trách kiếm tiền nuôi gia đình, còn mình phụ trách nuôi dưỡng sắc đẹp. Có người hở chút là lại mua sắm mỹ phẩm, túi xách, áo quần, vung tay tiêu tiền hoàn toàn không mảy may một chút khái niệm tiết kiệm. Người phụ nữ như vậy, tương lai gả đi làm dâu, gia đình chồng sẽ cảm thấy lo lắng. 4. Người phụ nữ ích kỷ quá tự cao. Tự mình cảm thấy bản thân tốt đẹp, cao minh hơn người khác, gặp phải một chuyện nhỏ liền nói chia tay và đòi ly hôn. Khi xảy ra mâu thuẫn với chồng sẽ luôn lấy bản thân làm trung tâm, mọi chuyện đều phải là cô ấy đúng, bạn sai. Lấy một kiểu người phụ nữ như vậy, trong cuộc sống hôn nhân khó mà cơm lành canh ngọt được. 5. Người phụ nữ không biết chừng mực. Bất kể thời cổ đại hay hiện đại, phụ nữ đối với chồng đều cần có thủy có chung. Có vài người sớm nắng chiều mưa, gieo rắc tình cảm khắp nơi. Có phụ nữ còn cắm sừng chồng mình. Kiểu người phụ nữ như vậy trước sau sẽ mang họa vào nhà. Gái không gả sáu. Ý nói đến những kiểu đàn ông mà phụ nữ không nên lấy là 6 kiểu người nào đây? 1. Người đàn ông không hiếu thuận. Cũng giống như tiêu chuẩn chọn vợ, cổ nhân xưa rất coi trọng đạo hiếu. Bởi vậy, đây đã trở thành tiêu chí quan trọng của nhiều người khi lựa chọn bạn đời. Hiếu thuận thể hiện rõ nhất bản tính của một người. Khi một người đàn ông không hiếu thuận với bố mẹ ruột của mình, bạn còn hy vọng anh ta sẽ đối xử tốt với bạn sao?
Người không hiếu thuận thường rất ích kỷ, vậy nên phải hết sức sáng suốt khi lựa chọn. 2. Người đàn ông lười biếng. Người nghèo không đáng sợ là người đàn ông không có chí tiến thủ và lười biếng. Kiểu người đàn ông như vậy nhất định là không có trách nhiệm, không thể chăm lo cho gia đình. Người đàn ông là trụ cột của gia đình. Nếu hy vọng một người đàn ông lười biếng gánh vác trách nhiệm chăm lo và nuôi dưỡng cho cả gia đình, thì đây là điều rất khó. 3. Người đàn ông yêu thích cờ bạc. Không ít những người vì quá yêu cờ bạc mà cuối cùng tán gia bại sản. Đây có thể nói là một bài học xương máu. Một gia đình có tài sản vài tỷ hay vài chục tỷ, chưa tới vài năm, chỉ một lần thua là bán sạch. Cổ ngữ thường nói, 10 lần đánh cược, 9 lần thua, bởi thế vẫn nên tỉnh táo. 4. Người đàn ông thích bạo lực. Loại đàn ông bạo lực này không thể chọn để kết hôn. Trước khi kết hôn thì nâng dương nâng trứng, nhưng sau khi kết hôn, kiểu người đàn ông thích bạo lực này rất có thể đụng tay đụng chân với vợ mỗi khi xảy ra mâu thuẫn. Lấy một người đàn ông như vậy sẽ khó có được hạnh phúc trong hôn nhân. 5. Người đàn ông đa tình. Sớm nắng, chiều mưa, trêu hoa, vẹo nguyệt. Người đàn ông như vậy tâm tính không bao giờ thay đổi. Hôm nay đối xử với bạn chân thành thế nào, ngày mai cũng có thể đối xử như vậy với nhiều người phụ nữ khác. Vì thế, đối tượng mà chúng ta lựa chọn, dù nam hay nữ, cũng đều phải suy nghĩ kỹ và lựa chọn cẩn thận. 6. Người đàn ông bụng dạ hẹp hòi. Một người đàn ông bụng dạ hẹp hòi thì cũng không thể kết hôn. Người đàn ông như vậy, đôi mắt và bụng dạ của họ sẽ soi mói mọi thứ. Cuộc sống của hôn nhân cũng sẽ vô cùng mệt mỏi. Tất nhiên, những người đàn ông và phụ nữ đang đắm chìm trong tình yêu có thể không quá quan tâm đến những điều này. Đồng thời không phải ai kết hôn rồi cũng có thể tìm được một nửa hoàn hảo với mình tuyệt đối. Trong quá trình đó, bao dung nhẫn nhịn lẫn nhau cũng là yếu tố vô cùng quan trọng. Điều này cho thấy cả nam và nữ đều cần nên coi trọng tu dưỡng đạo đức, và bậc cha mẹ cũng cần hiểu biết những giá trị đạo đức tốt đẹp để chỉ dạy cho con cái của mình ngay từ khi các con còn nhỏ. Tất nhiên, mối quan hệ vợ chồng còn được định bởi duyên nợ. Nếu cặp vợ chồng yêu thương nhau chân thành, ắt sẽ vì đối phương mà vui mà buồn. Vợ chồng giống như đôi chim trong rừng, lúc đại nạn đến sao có thể bay một mình. Vậy nên, đồng cam cộng khổ, tương kính như tần, biết giúp đỡ nhau trong hoạn nạn, các cặp vợ chồng mới có thể cùng nhau sống đến đầu bạc răng long. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu yêu mến ngôn tình, các bạn đừng quên bấm like, share và subscribe kênh để theo dõi những video mới nhất của ngôn tình nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn.